Xin chào tất cả các bạn. Sau một thời gian dài sử dụng thì hôm nay mình giới thiệu các bạn một bộ plugin dành cho Revit rất là đồ sộ và hoạt động tốt ở trong tất cả các phiên bản Revit từ 2019 đến phiên bản mới nhất là 2025. Thì với bộ plugin này thì mình tin chắc là cái việc mọi người vẽ Revit ở trong các công trình kiến trúc trở nên dễ dàng và nhanh chóng hơn. Thì đối với cái bộ plugin này thì đây là bộ plugin của Reviter của bên kiến trúc AVA của anh Vinh, và các cái thông tin để có thể là download về cài đặt kèm theo là những cái file hướng dẫn để lấy key kích hoạt phần mềm lên thì mình để ở trong cái phần link của video này nha. Trong cái clip review này thì mình sẽ tập trung vào những cái điểm và những cái công cụ mà mình thấy là nó đơn giản, dễ tiếp cận và nó sử dụng rất là nhanh nhất trong cái quá trình mà làm việc với lại cái bộ plugin này. Vì cái bộ plugin này nó rất là đồ sộ cho nên là có thời gian thì mình sẽ chia sẻ cụ thể hơn các cái công cụ chi tiết hơn ở bên trong của nó. Đối với cái bộ plugin này thì nó khi mọi người cài xong thì nó sẽ có xuất hiện thêm hai tab ở trong Revit. Cái tab thứ nhất đó là cái GIF Reviter, đó là những cái plugin, những cái công cụ mà chúng ta có thể sử dụng free đối với plugin này, bao gồm cái câu chuyện là những công cụ mà mọi người chắc chắn là sẽ dùng nhiều nhất, đó là cái công cụ Auto Join để mọi người có thể xử lý liên kết giữa các cái đối tượng ở trong Revit. Và cái thứ hai là cái bộ Dimension One, và cái thứ ba ban nãy mình nói nhầm nha, chúng ta có tổng cộng 3 tab mới. Dimension One là những bộ công cụ ở trong cái bộ Dimension One này, và cái bộ công cụ của bên Reviter. Thì để mọi người có thể dễ mường tượng và tiếp cận thì mình có một số cái công cụ sau mình sẽ giới thiệu với mọi người. Cái thứ nhất là công cụ về thay thế phông chữ, cái công cụ thứ hai là công cụ quản lý về view, cái công cụ thứ ba là công cụ duyệt view nhanh, cái công cụ thứ tư đó là free crop để trình bày bản vẽ nhanh, cái công cụ thứ năm đó là thay đổi cái tiêu đề của bản vẽ, cái quy cách ghi tiêu đề nó nhanh ở trong tất cả bản vẽ chúng ta, và cái thứ sáu là cái ghi chú kích thước tự động ở trong các cái bản vẽ. Đối với cái đầu tiên thì đặc biệt hữu dụng đối với lại Revit 2025 thì vì như chúng ta đã biết Revit 2025 thì sử dụng một cái phông, đó là phông Trebuchet, là mình đã làm trong cái clip review về Revit 2025 rồi. Thì nó hơi khó chịu chúng ta khi mà chúng ta phải ghi chú các cái tiêu đề, các cái text ví dụ như thế này, và chúng ta ghi chú sang là nếu như ta đánh tiếng Việt chẳng hạn như vậy, thì cái phông chữ tiếng Việt, cái chỗ chữ mà có dấu này nó sẽ bị nhảy phông, nó không còn là phông, tại vì phông Trebuchet thì không có dùng để ghi chú tiếng Việt được. Thì chúng ta đổi nhanh thì bằng cách là chúng ta vào trong cái bộ công cụ Dimension One này không, và chúng ta sẽ vào chúng ta sẽ dùng cái công cụ là cái replace font này, và chúng ta sẽ đổi, ví dụ chúng ta đổi từ cái phông Trebuchet MS này, chúng ta đổi sang cái phông là Arial, là cái phông Unicode chuẩn quen thuộc nhất để chúng ta trình bày bản vẽ, và nó bấm OK. Thì lúc bây giờ có bao nhiêu text style ở trong cái file của chúng ta, trong hồ sơ của chúng ta, thì nó đều đổi phông rất là nhanh bằng cái công cụ này. Và mọi người thì thấy là khi mà đổi sang đúng cái phông Arial rồi ấy, thì nó trong cái phông này nó đã, chữ viết của chúng ta nó đã đầy đủ trở lại. Thì đó là cái công cụ đầu tiên giới thiệu với mọi người. Cái công cụ thứ hai mình muốn giới thiệu với mọi người đó là cái công cụ View Manager. Đối với công cụ View Manager thì chúng ta sẽ làm được những cái công việc như sau. Chúng ta vào trong cái phần Dimension này, bộ Dimension One này, và chúng ta tiếp cận với lại cái công cụ là View Manager. Đối với công cụ View Manager thì trong cái clip review công cụ của mình lần trước thì mình đã minh họa cho mọi người một lượt về cái công cụ này rồi. Tức là chúng ta vào trong các cái view này thì chúng ta có thể là thay đổi được các thông số của các cái view. Bao gồm cái câu chuyện là chúng ta hay những công cụ những cái công việc của chúng ta hay mất thời gian nhất đó là chúng ta đi thay đổi cái view name. Ví dụ như cái view name ở trong này đang là L1, L2, L3, L4, thì bây giờ mọi người có thể là thay đổi cái view name sang là tiếng Việt. Ví dụ như mọi người muốn là tầng 1, tầng 2, rồi tầng 3, tầng 4. Và các cái view này thì nó còn có các cái title on sheet, đó là cái tiêu đề trên bản vẽ, thì chúng ta đi thay đổi thủ công
từng bảng thì chúng ta sẽ phải kích đôi, và từng bảng nó rất là phiền, cho nên là chúng ta sẽ thay đổi luôn ở đây. Ví dụ như chúng ta có mặt bằng tầng 1 chúng ta đánh luôn vào đây mặt bằng tầng 2 chẳng hạn như thế. Rồi bấm OK. Mọi người muốn thay đổi bao nhiêu view thì mọi người đánh luôn vào trong cái list này, nó bấm OK. Thì tất cả mọi thứ nó sẽ thay đổi đây, ví dụ tầng 1 đây, tầng 2 đây, và trong cái tầng 1 này thì mọi người có thể thấy thông số là title on sheet này, cái tiêu đề trên bản vẽ nó sẽ là mặt bằng tầng 1. Đó là cái công cụ chức năng của cái View Manager này. Thì cái tính năng thứ hai rất là hay ho, đó là cái câu chuyện mình cũng rất là hay dùng, đó là mình sẽ đổi cái, ví dụ đây là cái room name, tức là cái tên phòng, thì chúng ta có thể đổi nhanh giữa room name, giữa chữ in thường và chữ in hoa. Ví dụ như ở đây mình có là room name nó đang là chữ in thường, thì mình sẽ vào trong cái phần dimension 1 này, mình vào tiếp tục vào cái công cụ ban nãy nha, và mình sẽ đổi. Bây giờ mình đổi cái công cụ là room name, mình sẽ đổi cái room name này sang cái dạng là mình sẽ tích chọn vào tất cả những cái tên phòng có trong cái dự án, và mình sẽ đổi sang chữ in hoa thì mình bấm là upper. Còn nếu như mọi người muốn đổi từ in hoa sang in thường thì mọi người sẽ đổi sang là lower. Đây mình bấm upper và xử lý rất là nhanh. Thì đâu đó khoảng tầm 30 giây sau thì mọi người sẽ thấy là tất cả những cái tên phòng có trong dự án này đổi sang chữ in hoa, kể cả ở trên các cái view khác như là view tầng 2, view tầng 3. Mọi người thấy ví dụ như đây hành lang này, thang máy này, tất cả các room name đều đổi hết. Thì đó là cái tính năng review, cái tính năng đổi cái các thông tin của view nhanh thông qua cái công cụ là View Manager. Cái tính năng thứ ba mình muốn giới thiệu với các bạn để tiết kiệm thời gian rất là nhiều, và cái tiết kiệm thao tác rất là nhiều trong cái việc là chúng ta làm việc với lại Revit, là khi mà trong cái hồ sơ chúng ta có nhiều view như thế này, thì chúng ta mỗi lần chúng ta muốn xem một view thì chúng ta sẽ phải thao tác bình thường, chúng ta sẽ phải kích đôi vào và chờ hệ thống nó load cái view nó ra, nó hiển thị ra chúng ta. Thì bây giờ chúng ta vào trong dimension 1 này, chúng ta vào trong cái mục này và chúng ta sẽ tìm đến công cụ là fast view. Thì đối với lại cái fast view này thì mọi người có thể duyệt nhanh các cái view bằng cách là đây nó hiện ra một cái cây thư mục chúng ta, và chúng ta cũng có thể nhìn nhanh một cái view bằng cách chúng ta chỉ việc bấm chuột trái một cái vào đây. Thì nó tùy theo cái mức độ mà nó sẽ hiển thị review chúng ta. Ví dụ đây mình đang chọn những cái view 3D thì nó có hiển thị cả vật liệu, cả những thông tin khác, thì nó hiển thị hơi lâu. Nhưng mà nếu như mà mọi người vào những cái mặt bằng, ví dụ như là chúng ta có mặt bằng tầng 5, mặt bằng tầng 4, thì cái thời gian hiển thị của chúng ta nó sẽ nhanh hơn đó. Và khi chúng ta muốn quyết định là chúng ta dừng ở mặt bằng nào thì chúng ta chỉ việc tắt cái bảng này đi. Thì ở đây nó có cái công cụ này, đây mặt bằng chúng ta đổi sang cái level 5 để chúng ta xem. Thì đó là công cụ fast view giúp chúng ta duyệt bằng vẽ nó nhanh hơn và đỡ tốn công click chuột của mọi người hơn. Cái công cụ thứ tư mình muốn trao đổi với mọi người đó là cái công cụ tạo crop view cho các cái view này. Thì cái công cụ đó nằm ở trong cái mục này luôn. Chúng ta có cái mục về con view này luôn. Ở trong này thì trong cái bộ mà tạo crop view thì mình có rất nhiều công cụ, thì trong đó mình hay sử dụng nhất là hai công cụ là free crop này với lại là crop snap by words. Bình thường thì chúng ta muốn tạo cái crop view để chúng ta trình bày trên cái sheet của bản vẽ thì chúng ta hay đánh dấu vào cái mục là crop region visible để cho hiện cái khung crop này lên đây nhé. Sau đó thì mọi người sẽ kéo cái khung crop này thu gọn vào. Ví dụ như mọi người cũng kéo nó vào canh chỉnh hai cạnh, thì cứ mỗi cạnh mọi người sẽ canh chỉnh một lượt, cạnh dưới cạnh trên 4 cạnh thì nó hơi lâu. Ở đây thì đối với lại cái công cụ này thì chúng ta sẽ không cần phải làm như thế. Chúng ta sẽ vào trong cái phần này, chúng ta chọn free crop. Và nếu như mà mọi người mong muốn là tạo một cái vùng crop view từ đâu đến đâu thì chúng ta chỉ việc là quét chọn như thế này. Ví dụ mình muốn tạo cái crop view từ đây đến đây, cái khung crop view từ đây đến đây, mình sẽ quét chọn ở đây. Thì đây là cái kết quả của free crop sau khi chúng ta định vị được góc đầu góc cuối rất là nhanh. Và cái tính năng thứ hai trong cái bộ công cụ crop này mình cũng rất là hay dùng, đó là mình dùng cái chế độ là crop snap words, là chúng ta sẽ xác định ví dụ như đôi khi chúng ta gọi công cụ ra, và trong cái công cụ này thì chúng ta có thể chỉnh thêm được cái việc là viền trên viền dưới của khung crop thì nó sẽ offset thêm bao nhiêu nữa, hoặc là mọi người không muốn chỉnh thì mọi người có thể để mặc định cũng được. Sau đó thì mình sẽ chọn
những cái bức tường mình muốn crop, ví dụ như khu vực mình muốn tạo một cái crop ở đây để mình tiến hành là mình triển khai cái tường của khu vực này, thì mọi người có thể thấy là sau khi mình tạo ra xong thì mình có một cái khung, nó tạo nhanh một cái khung crop như thế này ở trong cái view để gói gọn bớt những cái công cụ ở trong cái view này lại ở trong cái khu vực này. Thì đó, cái công cụ bộ công cụ về crop view mình hay sử dụng cho cái việc làm với các công việc trong Revit với cái bộ công cụ này nha. Cái công cụ kế tiếp đó mình cũng rất là hay sử dụng, đó là cái công cụ Auto Title Length, nghĩa là chúng ta chỉnh cho các cái tiêu đề của các cái view khi mà trình bày trên sheet nó đồng bộ với nhau. Ví dụ như là ở trong này thì mình sẽ dùng một cái bản vẽ mà nó có trình bày các cái view, và trên các cái view đó nó có các cái tiêu đề ở đây để chúng ta có thể là xem thử nha. Ví dụ như ở trong một cái view như thế này, mình có trên một cái sheet như thế này có 2 view, mỗi view có một cái tiêu đề như thế này, thì chúng ta vào trong, chúng ta muốn chỉnh cái quy cách của nó thì chúng ta sẽ vào trong cái phần dimension 1 này, không? Sau đó thì mình vào trong cái một bộ công cụ là view on sheet này, và mình sẽ tìm đến cái công cụ Auto Title Length. Ở trong cái bộ công cụ này thì cho phép chúng ta là có thể truy xuất những cái chỉnh sửa những cái như sau. Thứ nhất đó là cái text align, thì nếu như mọi người muốn là tất cả những cái này nó đều align vào giữa cái view thì chúng ta sẽ chọn là middle là chính giữa, hay là left là bên trái, hay right bên phải. Ví dụ ở đây mình sẽ chỉnh sang middle thử nha. Về cái phần extend line, đó là cái đoạn mà gạch ở dưới cái tiêu đề này nó dài hơn cái chữ một cái đoạn bao nhiêu, mọi người muốn đồng bộ hóa với nhau. Ví dụ kết thúc của dòng chữ này nó dài ra thêm khoảng 1 cm nữa, tức là 10 mm nữa, thì mọi người sẽ đánh vào đây. Và chúng ta có thể là chúng ta bấm on thì nó sẽ xử lý hết toàn bộ những cái view có trong cái bản vẽ này. Còn nếu như chúng ta bấm viewport thì chúng ta sẽ chọn từng cái viewport ta muốn làm. Ví dụ ở đây mình có thể xử lý on nha. Mọi người có thể thấy là sau khi mà cái tiêu đề nó ra như thế này thì cái đoạn dư ở cuối tiêu đề đây và cái chữ tiêu đề được canh vào chính giữa của cái view. Và cái công cụ cuối cùng mình review ở trong cái clip lần này, đó là cái công cụ ghi chú kích thước tự động dành cho các cái view. Ví dụ như ở đây mình sẽ duplicate một cái view tầng 1 lên, và trong cái view tầng 1 này thì hiện nay là nó chưa có kích thước ghi chú gì hết, thì mình sẽ dùng cái công cụ là mình muốn ghi chú nhanh chóng thì mình sẽ dùng cái công cụ là World Dimension này. Trong cái World Dimension này thì chúng ta có thể khai báo được nhiều thứ. Thứ nhất là chúng ta có thể là khai báo cái lựa chọn cái loại kiểu ghi chú mà chúng ta muốn dùng. Cái thứ hai là chúng ta có thể khai báo các lớp ghi chú, bao gồm là lớp thứ nhất là chúng ta sẽ chọn là ghi chú tổng. Lớp thứ hai là ghi chú tường giao với lại các cái grid, các cái tim cột. Và chúng ta có cái thứ ba, đó là tường mà giao với những cái tường vuông góc, hay là tường giao cắt với nó. Còn khi giao cắt thì chúng ta sẽ chọn quy ước là chúng ta ghi theo cái bề mặt tường, wall face. Rồi chúng ta có cái chỉnh, cái việc là tinh chỉnh xem là những cái chỗ mà đường ghi chú nó gần nhau quá, cái số nó chồng lên nhau không đọc được, thì chúng ta có thể có cái câu chuyện là di dời cái số lên xuống để chúng ta có thể thấy được cái chữ số ở đó, và một vài thông số khác nữa. Như vậy sau khi chỉnh xong rồi, nó chỉ việc là bấm. Nếu như mọi người muốn là ghi từng bức tường cụ thể thì mọi người sẽ bấm vào select ones, còn nếu như mọi người muốn ghi hết toàn bộ cái này thì nó sẽ bấm là. Rồi có thể thấy là sau khi chúng ta làm cái World Dimension này auto xong thì các cái đường kích thước được tạo ra tương đối là đầy đủ chi tiết theo các lớp line chúng ta đã khai báo ở trong cái view này. Đồng thời bên cạnh đó thì nó có một cái nữa, đó là nếu như mọi người cảm thấy có một số chỗ, một số vị trí cái đường kích thước nó bị rối quá, mà mọi người không muốn là nó quá rối như thế này, mọi người muốn giảm bớt, thì chúng ta có một cái công cụ ở ngay bên cạnh, đó là Dimension Clear. Và mọi người chỉ cần bấm vào đây. Ví dụ như khu vực này mọi người thấy nó quá nhiều đúng không, thì mọi người có thể là quét một cái vùng chọn này thì nó sẽ giảm bớt lại và nó tự động nó đưa lại như thế này chúng ta. Thì đấy là cái bộ đôi ghi chú kích thước tự động cho tường, với lại là chỉnh sửa và bỏ bớt những đường ghi chú kích thước những chỗ không mong muốn. Và đây cũng là cái tính năng mà cuối cùng mình review ở trong cái clip lần này về bộ công cụ đồ sộ của Reviter.
bao gồm 3 cái tab là GIF, Repeater, Dimension 1 và Repeater nha. Và còn nhiều công cụ hấp dẫn nữa thì sẽ hẹn gặp các bạn ở trong những cái clip review kết hợp với lại hướng dẫn sử dụng sau. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái clip trao đổi sau. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu dụng cho công việc của bạn thì hãy bấm vào subscribe, like và share những nội dung clip của mình nhé. Rồi xin chào và hẹn gặp lại.